Trong trading, thứ nguy hiểm nhất không phải là thị trường, mà là tốc độ. Cái gì càng nhanh, càng gấp, càng vội lại càng dễ giết chết chúng ta. Và với trader, nhanh chính là liều thuốc cực độc, thứ âm thầm bào mòn tài khoản, phá vỡ kỷ luật và hủy hoại tâm trí. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi mà mỗi biến động của thị trường không chỉ là con số, mà là bài học về chính mình. Ở đây, chúng ta không chạy theo tốc độ, không tìm kiếm những cú X2, X3 tài khoản trong vài ngày. Chúng ta học cách dừng lại, quan sát và giao dịch với sự tĩnh lặng của tâm trí. Bởi vì trading không chỉ là kiếm tiền, đó còn là hành trình hiểu mình, quản trị cảm xúc và sống một cuộc đời tự do nội tâm giữa sóng gió thị trường. Nhanh, thứ mà xã hội hiện đại tôn vinh như một thành tựu, lại là kẻ thù số một của một trader lâu dài. Trong đời sống, bạn thấy nó khắp nơi. Thức ăn nhanh, giao hàng nhanh, thông tin nhanh, thậm chí tình cảm cũng vội vàng như một thông báo tin nhắn. Chúng ta bị cuốn vào guồng xoáy, phải nhanh hơn, phải làm nhiều hơn, phải thắng sớm hơn, và rồi chúng ta mang y nguyên thói quen ấy vào thị trường tài chính. Trong trading, nhanh mang nhiều gương mặt khác nhau. Đó có thể là ham muốn kiếm tiền nhanh, là sự nôn nóng nhảy vào lệnh khi chưa có đủ tín hiệu, là những cú gồng lỗ với hy vọng gỡ nhanh. Nhanh khiến bạn mở khối lượng lớn hơn mức mình chịu đựng, khiến bạn bỏ qua quy tắc quản lý rủi ro, khiến bạn đánh mất sự tỉnh táo cần thiết để quan sát thị trường. Tôi đã từng trả giá đắt cho nhanh. Có những lần tài khoản của tôi X2 chỉ trong vài ngày, và rồi cũng về lại con số ban đầu chỉ sau một tuần. Khi đó, tôi cứ nghĩ vấn đề là do thị trường phản bội mình. Nhưng sau này tôi mới nhận ra kẻ phản bội không phải là thị trường, mà chính là tâm trí tôi. Bị tốc độ điều khiển, bị cảm xúc dắt mũi. Điều nguy hiểm của nhanh là nó tạo ra ảo giác về sức mạnh. Bạn thắng vài lệnh liên tiếp và nghĩ mình bắt được sóng, rồi bạn tăng khối lượng, bỏ qua kế hoạch. Và ngay lúc đó, thị trường như một bậc thầy, chỉ cần một cú quét nhẹ là cuốn đi toàn bộ lợi nhuận. Khi nhìn lại, tôi thấy nhanh và tham là anh em song sinh. Không ai muốn kiếm tiền chậm. Nhưng nghịch lý của trading là muốn đi xa, phải đi chậm. Muốn kiếm được nhiều, phải học cách chấp nhận kiếm ít. Muốn giữ được tài khoản, phải chấp nhận bỏ qua những cơ hội có vẻ ngon ăn nhưng chưa đủ an toàn. Với thiền định, tôi học được một điều. Tốc độ không nằm ở bên ngoài, mà nằm ở cảm nhận bên trong. Một ngày trôi rất nhanh khi tâm trí ta loạn động, nhưng lại trở nên rộng rãi khi ta hiện diện trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Trading cũng vậy. Bạn có thể giao dịch 3 lệnh trong một ngày, nhưng vẫn cảm thấy bình yên, hoặc chỉ một lệnh trong cả tuần, nhưng vẫn thấy trọn vẹn. Ngược lại, có những trader vào hàng chục lệnh ngày mà lúc nào cũng cảm thấy mình đang chạy trốn. Một người chạy nhanh trong thị trường sẽ luôn thấy thị trường như kẻ thù, nhưng một người biết dừng lại, quan sát, sẽ thấy thị trường như một tấm gương, phản chiếu mọi cảm xúc, tham lam, sợ hãi, nôn nóng, kỳ vọng của mình. Và khi đã nhìn thấy chính mình trong tấm gương đó, bạn bắt đầu hiểu, trading không phải là cuộc đua tốc độ, mà là hành trình của sự kiên nhẫn. Có một điều thú vị là trong thiền định, người ta không bao giờ nói về việc ngồi nhanh hơn hay giác ngộ nhanh hơn. Họ chỉ nói về ngồi đúng và thấy đúng. Còn trong trading, đa phần các khóa học lại bán cho bạn ý tưởng kiếm tiền nhanh hơn và trở thành trader chuyên nghiệp trong 30 ngày. Chính những lời hứa ấy nuôi dưỡng sự nôn nóng, biến thị trường thành một cuộc đua, nơi ai chậm chân sẽ bị bỏ lại. Nhưng sự thật thì khác xa. Thị trường không phải đường đua và cũng không ai chấm công cho bạn về tốc độ. Một trader giỏi không được nhớ đến vì họ kiếm được bao nhiêu tiền trong bao lâu, mà vì họ sống sót được bao lâu trong nghề. Và điều trớ trêu là, để sống sót lâu, bạn phải học cách đi chậm lại. Đi chậm không có nghĩa là chần chừ hay bỏ lỡ cơ hội. Đi chậm nghĩa là có đủ thời gian để nhìn rõ tình huống, để nhận diện cảm xúc, để kiểm tra rủi ro, để lắng nghe tiếng nói bên trong trước khi ra quyết định. Trong thị trường, cơ hội luôn tồn tại, nhưng vốn của bạn thì hữu hạn. Một cú vội vàng sai lầm có thể mất vài ngày, vài tuần hoặc thậm chí vài tháng mới gỡ lại được. Tôi từng quen một người bạn trader. Anh ấy có một nguyên tắc rất là không bao giờ vào lệnh ngay khi thấy tín hiệu, dù nó rõ ràng đến đâu. Anh sẽ chờ thêm ít nhất 15 phút, thậm chí vài giờ để xem liệu cảm xúc ban đầu của mình có thay đổi không. Nếu thị trường thực sự muốn cho mình một cơ hội, nó sẽ vẫn ở đó, anh nói. Ban đầu tôi nghĩ đó là sự lãng phí,
Nhưng sau nhiều năm, tôi mới thấy anh là một trong số ít người vẫn còn tồn tại trên thị trường mà tài khoản không bị thổi bay. Chậm lại cũng giống như thiền. Khi bạn hít vào chậm, thở ra chậm, tâm trí bắt đầu dịu xuống. Khi tâm trí dịu xuống, bạn mới thấy rõ những gì trước giờ mình bỏ lỡ. Trong trading, nếu tâm trí không bị tốc độ điều khiển, bạn sẽ nhận ra nhiều tín hiệu giả, nhiều bẫy tâm lý, nhiều cú đẩy kéo của thị trường vốn chỉ để thử thách sự kiên nhẫn của bạn. Một lần, tôi chứng kiến một nhóm trader trong phòng giao dịch. Tin tức nóng vừa ra, giá nhảy mạnh, mọi người đổ xô vào lệnh. Chỉ sau 3 phút, giá đảo chiều dữ dội, gần như cả phòng cháy tài khoản chỉ trong tích tắc. Lúc đó tôi chỉ ngồi yên, nhìn bảng điện và không làm gì cả. Không phải tôi giỏi hơn họ, mà là vì tôi đã đủ trải nghiệm để biết. Khi mọi người đều vội vàng, thị trường thường trả một cái giá rất đắt. Trong thiền có một khái niệm gọi là vô vi. Không làm gì cả, không phải vì lười biếng, mà vì thấy rằng hành động lúc này chưa cần thiết. Trader cũng vậy. Không vào lệnh cũng là một quyết định, và đôi khi là quyết định khôn ngoan nhất. Nhưng để có thể không làm gì trong khi mọi thứ đang cuốn đi, bạn phải luyện cho mình một tâm trí vững vàng. Điều này đến từ hai yếu tố: kỷ luật và nhận thức. Kỷ luật để bạn tuân theo kế hoạch, nhận thức để bạn biết khi nào mình đang bị cuốn vào tốc độ. Một bài tập tôi hay làm là trước khi vào bất kỳ lệnh nào, tôi tự hỏi mình, nếu lệnh này thua, mình có chấp nhận được không? Nếu câu trả lời là không, tôi sẽ không vào lệnh. Bởi vì khi tôi muốn kiếm lại ngay lập tức, tôi biết mình đã bắt đầu chạy theo tốc độ, và lúc đó thị trường không còn là nơi tôi giao dịch nữa, mà là nơi tôi đánh bạc. Đi chậm còn giúp bạn tránh được một cạm bẫy lớn, sự bùng nổ rồi sụp đổ. Nhiều trader mới có thể tăng tài khoản 100% trong vài tuần, nhưng rồi cũng mất tất cả trong vài ngày. Họ nghĩ rằng vấn đề là ở chiến lược, nhưng thực tế, vấn đề là ở tốc độ. Bạn không thể lái một chiếc xe thể thao ở tốc độ 300 km/h mà mong rằng mình sẽ không bao giờ gặp tai nạn. Trong đời sống, chúng ta thường được dạy phải nhanh để không bị bỏ lại. Nhưng trong thị trường, đôi khi chậm lại mới giúp bạn đi xa hơn. Và đây là một nghịch lý thú vị. Khi bạn đủ kiên nhẫn để đi chậm, lợi nhuận lại đến nhanh hơn. Không phải vì thị trường thay đổi, mà vì bạn đã thay đổi. Bạn không còn mất tiền vì những cú vội vàng. Bạn giữ được vốn để đợi cơ hội thật sự. Và khi cơ hội ấy đến, bạn có đủ sự tỉnh táo để tận dụng nó. Chậm là một kỹ năng. Chậm là một sức mạnh. Và trong trading, chậm có thể là tấm khiên bảo vệ bạn khỏi vô số mũi tên của thị trường. Nhưng cũng như thiền định, để có thể chậm lại giữa một thế giới vội vã, bạn cần luyện tập. Trong phần tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ cách tôi áp dụng tư duy chậm vào chiến lược giao dịch của mình. Từ việc chọn khung thời gian, thiết lập kế hoạch, đến việc quản trị tâm lý, để bạn thấy rằng đi chậm không phải là bỏ lỡ cơ hội, mà là nắm chắc hơn những gì thực sự quan trọng. Trong trading, chậm không chỉ là tốc độ ra quyết định, mà còn là cách bạn thiết kế toàn bộ hệ thống giao dịch của mình để giảm thiểu áp lực, tránh bị cuốn vào những chuyển động hỗn loạn của thị trường. Nếu ở phần đầu chúng ta nói nhiều về tâm lý và triết lý chậm, thì giờ là lúc biến nó thành một phương pháp cụ thể. Bước đầu tiên để đi chậm là chọn khung thời gian phù hợp. Nhiều trader mới bắt đầu ở khung 1 phút, 5 phút vì nghĩ rằng càng nhỏ thì càng kiếm được nhiều cơ hội. Nhưng sự thật là khung thời gian càng ngắn thì nhiễu càng nhiều, và nhiễu chính là thứ khiến bạn phản ứng vội vàng. Tôi từng thử giao dịch mem 1 và mem 5 trong một thời gian. Kết quả là tôi rời khỏi màn hình với tâm trí mệt mỏi, tim đập nhanh và cảm giác như mình vừa chạy marathon. Sau này tôi chuyển sang khung H1 H4, thậm chí D1. Kỳ lạ thay, số lượng lệnh ít đi, nhưng tỷ lệ thắng và sự bình yên lại tăng lên đáng kể. Chọn khung thời gian cao hơn giống như bước ra khỏi một con phố đông đúc để lên một ngọn đồi cao. Từ đó, bạn thấy bức tranh toàn cảnh, thay vì chỉ những mảnh vụn hỗn loạn. Bạn không còn bị những biến động nhỏ lẻ đánh lừa và cũng không cần phản ứng liên tục. Điều này cho phép bạn thực sự suy ngẫm trước mỗi quyết định, một dạng thiền trong giao dịch. Bước thứ hai là giảm tần suất giao dịch. Nghe có vẻ ngược đời, nhưng ít lệnh hơn lại giúp bạn kiếm được nhiều hơn. Một lệnh chất lượng, hội tụ đủ tín hiệu kỹ thuật, yếu tố cơ bản và điều kiện tâm lý ổn định, có giá trị hơn 10 lệnh được vào chỉ vì sợ bỏ lỡ.
Việc giảm tần suất giúp bạn có thời gian xem xét lại chiến lược, ghi chép nhật ký giao dịch và quan trọng nhất là giữ tâm trí không bị ngợp bởi thị trường. Tôi thường đặt cho mình nguyên tắc không vào quá 3 lệnh mỗi tuần. Điều này buộc tôi phải cực kỳ chọn lọc. Nếu trong tuần không có cơ hội rõ ràng, tôi chấp nhận đứng ngoài và dùng thời gian đó để quan sát hoặc nghỉ ngơi. Giống như một người đánh cá kiên nhẫn ngồi bên bờ, tôi biết rằng sự chờ đợi chính là một phần của chiến thắng. Bước thứ 3 là quản lý rủi ro một cách kỷ luật. Chậm không có nghĩa là bạn sẽ không thua. Thua là một phần của trò chơi. Nhưng khi bạn đi chậm, bạn sẽ thua nhỏ hơn và ít hơn. Tôi chưa từng gặp một trader thành công lâu dài nào mà không có một kế hoạch quản lý rủi ro chặt chẽ. Với tôi, mỗi lệnh chỉ rủi ro tối đa 1% vốn. Nghe có vẻ nhỏ, nhưng chính sự nhỏ này cho phép tôi tồn tại lâu trên thị trường. Khi rủi ro nhỏ, tâm trí bạn cũng bớt áp lực. Bạn có thể quan sát thị trường với cái đầu tỉnh táo thay vì lo lắng đến mất ngủ. Và đây là một yếu tố then chốt. Tỉnh táo là trạng thái tốt nhất để ra quyết định. Trong thiền định, người ta gọi đó là chánh niệm. Biết mình đang làm gì, tại sao làm và chấp nhận mọi kết quả. Bước thứ 4 là lập kế hoạch trước khi thị trường mở cửa. Nhiều người bật máy tính, mở biểu đồ và bắt đầu tìm kiếm cơ hội ngay lập tức. Cách này khiến bạn dễ bị cuốn theo những chuyển động ngẫu nhiên. Tôi thì khác. Tôi dành thời gian buổi sáng để phân tích, chọn ra các vùng giá quan trọng, đặt cảnh báo và xác định sẵn điều kiện vào lệnh. Khi thị trường chạy, tôi chỉ cần quan sát xem nó có đáp ứng các điều kiện đã đặt ra không. Nếu có, tôi hành động. Nếu không, tôi đứng ngoài. Điều này giống như bạn chuẩn bị sẵn một bản đồ trước chuyến đi. Bạn biết mình sẽ đi đâu, khi nào rẽ trái, khi nào dừng lại. Nhờ vậy, bạn không bị bất ngờ và cũng không cần phải đưa ra quyết định trong trạng thái căng thẳng. Bước thứ 5 là đưa thiền định vào quy trình giao dịch. Tôi không nói bạn phải ngồi xếp bằng, nhắm mắt trước mỗi lệnh, dù nếu bạn làm được càng tốt. Tôi chỉ nói rằng hãy dành vài phút hít thở sâu, thư giãn cơ thể và để tâm trí mình trở nên lặng lại trước khi click chuột. Bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy những quyết định trong trạng thái tĩnh lặng thường sáng suốt hơn rất nhiều so với khi bạn đang căng thẳng hoặc phấn khích. Một kỹ thuật tôi hay áp dụng là 3 hơi thở chánh niệm. Trước khi vào lệnh, tôi hít sâu, thở ra, đếm 1. Hít sâu, thở ra, đếm 2. Lần thứ 3, tôi đặt câu hỏi, quyết định này có phù hợp với kế hoạch và nguyên tắc của mình không? Nếu câu trả lời là không, tôi đóng biểu đồ và bước ra ngoài. Những bước này không chỉ giúp tôi giao dịch chậm lại, mà còn giúp tôi sống chậm hơn ngoài đời. Tôi không còn hấp tấp trong những quyết định lớn, không còn bị thôi thúc bởi những áp lực phải nhanh. Và khi tôi sống chậm, tôi nhận ra một điều. Thị trường chỉ là một phần nhỏ trong cuộc đời, và nó không đáng để tôi đánh đổi sự bình an bên trong. Khi bạn áp dụng tư duy chậm vào trading, bạn sẽ thấy mình không còn là nạn nhân của thị trường, mà trở thành người quan sát. Bạn không chạy theo giá, bạn để giá chạy đến bạn. Bạn không sợ bỏ lỡ, vì bạn biết rằng cơ hội luôn quay lại. Và trên hết, bạn không còn để tốc độ phá hủy sự cân bằng bên trong, thứ quý giá nhất mà bạn có. Có một thứ còn nhanh hơn tốc độ giá chạy trên biểu đồ, đó là tốc độ cảm xúc của chúng ta. Giá có thể di chuyển vài chục pip trong một phút, nhưng cảm xúc thì có thể nhảy từ hưng phấn sang hoảng loạn chỉ trong vài giây. Và chính sự thay đổi cảm xúc quá nhanh này mới là nguyên nhân sâu xa khiến nhiều trader mất sạch, dù chiến lược của họ vẫn ổn. Hãy thử nhớ lại lần cuối bạn thắng một lệnh lớn. Ban đầu là niềm vui, rồi ngay lập tức não bạn bắt đầu thèm khát cảm giác ấy thêm lần nữa. Bạn vào thêm lệnh, có thể với khối lượng lớn hơn. Chỉ cần một lệnh thua, cảm xúc rơi xuống đáy. Từ hưng phấn chuyển sang tức giận, rồi đến gấp gáp muốn gỡ. Cả quá trình có thể diễn ra trong vòng chưa đầy 10 phút. Cảm xúc di chuyển nhanh như vậy khiến bạn không kịp thấy mình đang bị nó điều khiển. Bạn nghĩ mình vẫn đang giao dịch theo chiến lược, nhưng thực tế, bạn đang giao dịch theo hormone. Dopamine khi thắng, cortisol khi thua, adrenaline khi giá biến động mạnh, tất cả tạo ra một chuỗi phản ứng hóa học khiến bạn hành động theo bản năng thay vì lý trí. Thiền định giúp tôi nhận ra rằng cảm xúc cũng giống như sóng biển, nó đến, nó đi, và nếu tôi không lao theo, nó sẽ tự lắng xuống. Vấn đề của nhiều trader là họ lao theo từng con sóng cảm xúc. Khi cảm xúc tăng tốc, họ cũng tăng tốc,
Và đó là lúc mọi kế hoạch, kỷ luật, nguyên tắc bị quăng ra khỏi cửa sổ. Một ví dụ tôi nhớ rất rõ. Có lần, tôi đang trong chuỗi thắng 5 lệnh liên tiếp. Tôi cảm thấy mình như người đọc vị được thị trường. Niềm tin tăng cao đến mức tôi bỏ qua giới hạn rủi ro và một lệnh lớn hơn gấp đôi bình thường. Thị trường đi ngược ngay lập tức. Thay vì dừng lại, tôi gỡ bằng cách vào lệnh ngược chiều, lần này còn lớn hơn nữa. Chỉ trong 2 giờ tôi xóa sạch lợi nhuận của cả tháng. Khi nhìn lại, tôi nhận ra mình không thua vì chiến lược. Tôi thua vì tốc độ cảm xúc tăng quá nhanh và tôi không kịp dừng lại. Tốc độ cảm xúc còn nguy hiểm ở chỗ nó kích hoạt ảo giác kiểm soát. Sau vài lệnh thắng, bạn cảm thấy mình bất khả chiến bại. Sau vài lệnh thua, bạn nghĩ mình chắc chắn sẽ gỡ được nếu tăng khối lượng. Trong cả hai trạng thái này, bạn đều hành động nhanh hơn bình thường, và thường là nhanh đến mức không kịp nhận ra mình đã rời khỏi vùng an toàn. Vậy làm sao để làm chậm tốc độ cảm xúc? Điều đầu tiên là nhận biết sớm. Trong thiền, bước đầu tiên để buông bỏ một suy nghĩ là nhận ra rằng nó đang ở đó. Trong trading cũng vậy, bạn phải nhận ra mình đang hưng phấn, đang tức giận hay đang sợ hãi trước khi nó dẫn bạn đến một quyết định tệ. Tôi thường dùng thang đo cảm xúc từ 1 đến 10. Trước khi vào lệnh, tôi hỏi mình, hiện tại mức cảm xúc của mình là bao nhiêu? Nếu trên 6, tôi sẽ không vào lệnh. Điều thứ hai là tạo khoảng dừng. Giữa cảm xúc và hành động, hãy chèn vào một khoảnh khắc tĩnh lặng. Có thể là vài hơi thở sâu, có thể là đứng dậy uống nước, hoặc đơn giản là rời màn hình 5 phút. Khoảng dừng này giúp não bạn chuyển từ trạng thái phản ứng sang trạng thái phản tỉnh, cho phép bạn kiểm tra lại quyết định của mình. Điều thứ ba là giới hạn số lệnh trong một khoảng thời gian. Đây là một cách rất thực tế để ngăn cảm xúc tăng tốc. Nếu tôi thắng hoặc thua 2 lệnh liên tiếp, tôi sẽ đóng nền tảng giao dịch và không quay lại cho đến ngày hôm sau. Nghe có vẻ cứng nhắc, nhưng nó cứu tôi khỏi vô số cú cháy tài khoản trong những năm đầu. Điều thứ tư là ghi nhật ký cảm xúc. Không chỉ ghi lệnh thắng, thua, mà ghi cả cảm xúc trước, trong và sau khi vào lệnh. Khi nhìn lại, bạn sẽ thấy rõ mô hình cảm xúc của mình. Khi nào mình dễ nóng vội, khi nào dễ bị FOMO, khi nào dễ bị áp lực phải gỡ. Đây là dữ liệu vô giá để bạn huấn luyện sự tỉnh thức trong giao dịch. Điều thú vị là khi bạn luyện được khả năng làm chậm tốc độ cảm xúc trong trading, nó cũng ảnh hưởng tích cực đến đời sống. Bạn ít phản ứng bốc đồng trước lời nói hay hành động của người khác. Bạn bình tĩnh hơn khi xử lý tình huống bất ngờ, và bạn có thể nhìn cảm xúc của mình thay vì bị nó cuốn đi. Trong một thị trường nơi giá có thể biến động 100 pip trong vài giây, sự nhanh nhẹn của tay không cứu được bạn bằng sự chậm rãi của tâm trí. Giá có thể chạy nhanh, nhưng bạn không nhất thiết phải chạy theo. Và đây là điểm then chốt. Chậm lại không phải để bạn bỏ lỡ cơ hội, mà để bạn không bỏ lỡ. Trong trading, hầu hết những sai lầm lớn không đến từ việc phân tích sai, mà đến từ việc ra quyết định quá nhanh. Bạn vừa thấy giá chạm một vùng kháng cự, tim đập mạnh, ngón tay sẵn sàng click chuột, và rồi bạn vào lệnh trước khi kịp nghĩ thêm. 5 phút sau, thị trường đảo chiều, và bạn tự hỏi, tại sao mình lại vội vàng như vậy? Sau nhiều lần lặp lại vòng luẩn quẩn này, tôi bắt đầu tìm cách tạo ra một tấm đệm giữa tín hiệu và hành động, và tôi gọi nó là khoảng trống vàng. Khoảng trống vàng hàng đơn giản là một khoảng dừng có chủ đích trước khi bạn thực hiện bất kỳ lệnh giao dịch nào. Trong khoảng dừng này, bạn không phân tích thêm, không vào lệnh, không vội vàng điều chỉnh gì cả. Bạn chỉ quan sát, hít thở và kiểm tra lại mọi thứ. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng sức mạnh của nó là ở chỗ nó phá vỡ quán tính cảm xúc. Cơ chế rất rõ ràng. Tín hiệu xuất hiện, cảm xúc dâng lên, hưng phấn hoặc sợ bỏ lỡ, bạn có xu hướng hành động ngay. Khoảng trống vàng chen vào giữa, năng lượng cảm xúc giảm xuống, lý trí trở lại, quyết định sáng suốt hơn. Tôi thường đặt khoảng trống vàng của mình ở mức 3 phút đối với các khung thời gian thấp, hôm 1 trở xuống, và 15 phút đối với khung H4, D1. Trong thời gian đó, tôi làm 3 việc. 1. Kiểm tra lại kế hoạch. Lệnh này có nằm trong chiến lược đã định không? Điểm vào, dừng lỗ, chốt lời có rõ ràng và hợp lý không? Rủi ro có nằm trong giới hạn 1% vốn hay không? 2. Kiểm tra lại trạng thái tâm lý. Mình có đang giao dịch để gỡ lại số vừa thua không? Mình có đang quá phấn khích vì lệnh thắng trước không? Mình có sợ bỏ lỡ cơ hội đến mức không thể chờ không? 3.
hít thở và buông căng thẳng. 3 hơi thở sâu, nhắm mắt lại, cảm nhận cơ thể. Thả lỏng vai, lưng và cổ tay. Quan sát nhịp tim, nếu tim vẫn đập nhanh, tôi chưa vào lệnh. Điều đáng kinh ngạc là, trong nhiều trường hợp, khi tôi hoàn tất khoảng trống vàng, tín hiệu ban đầu không còn đẹp như lúc mới thấy, hoặc tôi phát hiện ra một yếu tố rủi ro mà trước đó tôi bỏ qua. Và thế là tôi tránh được một lệnh tệ. Có người hỏi tôi, nếu chờ như vậy thì lỡ giá chạy mất thì sao? Câu trả lời của tôi luôn là, nếu cơ hội biến mất sau vài phút, thì đó không phải là cơ hội dành cho tôi. Một cơ hội tốt thật sự thường cho bạn đủ thời gian để suy nghĩ. Những cơ hội đẹp nhưng biến mất trong chớp mắt thường là bẫy, hoặc ít nhất là dành cho những người chơi theo phong cách khác, chấp nhận rủi ro cao hơn. Khoảng trống vàng không chỉ áp dụng khi vào lệnh, mà còn cực kỳ hữu ích khi bạn đang thua và muốn gỡ nhanh. Trong tình huống này, khoảng trống giúp bạn ngắt dòng cảm xúc tiêu cực, tránh việc nhảy vào một lệnh phục thù chỉ để rồi lún sâu hơn. Tôi nhớ có một ngày, thị trường vàng biến động mạnh sau tin tức. Tôi thua liên tiếp 2 lệnh chỉ trong 20 phút. Bản năng mách bảo tôi phải vào ngay lệnh thứ 3 để gỡ. Nhưng tôi dừng lại, bước ra ban công, uống một ly nước và hít thở. Chỉ sau 10 phút, tôi nhận ra mình đang sẵn sàng mạo hiểm quá lớn. Tôi đóng nền tảng giao dịch hôm đó và chấp nhận kết quả. Nhờ vậy, tôi giữ được vốn và quan trọng hơn, tôi giữ được sự bình tĩnh để giao dịch lại vào ngày hôm sau. Trong thiền, có một khái niệm tương tự gọi là khoảnh khắc giữa 2 hơi thở. Đó là khi bạn vừa thở ra, chưa hít vào, hoặc vừa hít vào, chưa thở ra, một khoảnh khắc tĩnh lặng tuyệt đối. Trong trading, khoảng trống vàng chính là hơi thở đó. Nó tách bạn ra khỏi cơn lốc cảm xúc, cho bạn không gian để trở về với sự tỉnh thức. Nhiều trader mới thường tìm kiếm bí quyết ở chiến lược hay chỉ báo. Nhưng với tôi, một trong những bí kíp mạnh nhất chính là học cách tạo ra khoảng trống vàng trước mọi hành động quan trọng. Nó là thứ mà bạn có thể áp dụng ngay lập tức, không cần thay đổi hệ thống giao dịch, nhưng lại có thể cứu bạn khỏi vô số quyết định sai lầm. Khi bạn luyện tập đủ lâu, khoảng trống vàng sẽ trở thành phản xạ. Bạn không còn lao vào lệnh ngay khi thấy tín hiệu, mà tự nhiên dừng lại, kiểm tra và chỉ hành động khi mọi thứ đã rõ ràng. Điều này giúp bạn không chỉ tồn tại lâu hơn trên thị trường, mà còn giao dịch với tâm thế nhẹ nhàng hơn, giống như một thiên giả giữa chốn ồn ào, vẫn bình yên trong từng bước. Trải qua hơn một thập kỷ giao dịch, tôi nhận ra rằng bí quyết tồn tại lâu dài không nằm ở chỗ bạn giỏi phân tích đến đâu, mà ở cách bạn quản lý tốc độ. Tốc độ của quyết định, tốc độ của kỳ vọng và tốc độ của cảm xúc. Khi bạn làm chậm được 3 thứ này, bạn sẽ thấy thị trường như chậm lại theo và mọi thứ trở nên rõ ràng hơn. 7 nguyên tắc đi chậm để sống sót. Những nguyên tắc mà tôi áp dụng mỗi ngày, không chỉ để bảo vệ tài khoản mà còn để giữ sự bình an bên trong. 1. Chậm trong phân tích. Trước khi tin vào một tín hiệu, hãy nhìn nó từ nhiều góc độ. Đừng để một cây nến, một chỉ báo hay một tin tức đơn lẻ quyết định hành động của bạn. Hãy để thông tin ngấm trước khi hành động. 2. Chậm trong hành động. Không bao giờ vào lệnh ngay khi cảm xúc đang cao trào. Tạo ra khoảng trống vàng, vài phút tĩnh lặng để lý trí có thời gian lên tiếng. 3. Chậm trong tăng khối lượng. Tài khoản có thể S2 nhanh chóng, nhưng rủi ro cũng S2. Tăng khối lượng từ từ, chỉ khi hệ thống đã chứng minh được sự ổn định qua thời gian dài. 4. Chậm trong phục thù thị trường. Khi thua, phản xạ muốn gỡ lại ngay là bình thường, nhưng cũng là cái bẫy chết người. Hãy dừng lại, hít thở và chấp nhận rằng hôm nay không phải ngày của mình. 5. Chậm trong nhận định. Đừng vội kết luận thị trường phá kế hoạch của bạn. Thị trường chỉ đang làm công việc của nó. Hãy quan sát thêm trước khi thay đổi chiến lược. 6. Chậm trong kỳ vọng. Kỳ vọng X2, X3 tài khoản trong thời gian ngắn là con đường nhanh nhất dẫn đến mất tất cả. Hãy để lợi nhuận tích lũy chậm rãi như nước chảy, thay vì bùng nổ như pháo hoa. 7. Chậm trong cuộc sống. Bạn không thể là một người hấp tấp ngoài đời và mong rằng mình sẽ bình tĩnh trong giao dịch. Luyện sự chậm rãi trong từng hành động hàng ngày, ăn chậm, nói chậm, quyết định chậm, và bạn sẽ thấy điều kỳ diệu trong trading. Đi chậm không phải là bỏ lỡ cơ hội. Đi chậm là để bạn nắm chắc cơ hội. Đi chậm không phải là yếu đuối. Đi chậm là chọn cuộc chơi lâu dài. Và đi chậm không phải là lùi bước. Đi chậm là bước đi với sự tỉnh thức.
Trong thiền người ta nói rằng khi bạn đi, hãy biết mình đang đi. Khi bạn thở, hãy biết mình đang thở. Trong trading cũng vậy. Khi bạn giao dịch, hãy biết mình đang giao dịch. Khi bạn đứng ngoài, hãy biết mình đang đứng ngoài. Tất cả đều là một phần của hành trình. Nếu bạn đang cảm thấy mình luôn bị cuốn theo tốc độ của thị trường, hãy nhớ, thị trường không ép bạn phải chạy. Chính bạn là người tự tăng tốc, và cũng chính bạn là người có thể chọn đi chậm lại. Hãy bắt đầu từ hôm nay. Lần tới khi bạn định vào một lệnh thật nhanh, hãy dừng lại. Hít một hơi sâu, tạo một khoảng trống vàng, kiểm tra lại kế hoạch, lắng nghe trái tim mình, và chỉ vào lệnh khi cả tâm trí và cơ thể bạn cùng nói đúng lúc. Thị trường không bao giờ ngủ. Giá sẽ luôn chạy, cơ hội sẽ luôn đến và đi. Nhưng bạn không cần phải chạy theo tất cả. Hãy nhớ, nhanh là con đường ngắn nhất để mất tất cả. Chậm mới là con đường dài để giữ và lớn lên. Trong trading và trong cuộc sống, người chiến thắng cuối cùng không phải là người đi nhanh nhất, mà là người vẫn còn đứng vững khi mọi thứ đã thay đổi. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ để nhiều trader khác tìm thấy con đường bình an giữa sóng gió.